20 giờ 30, thành phố đã bắt đầu ngả mình vào giấc mơ đêm, nhưng nơi cũng đối diện biển Mỹ Khê, ngay giao lộ Võ Văn Kiệt thì không hề yên ắng. Những đợt sóng vẫn rì rào vỗ bờ như tiếng thì thầm của đại dương, mùi mặn mà từ biển len lỏi vào không gian. Dù đã hơn 8 giờ rưỡi tối, biển Mỹ Khê vẫn đông đúc và rộn rã. Người dân địa phương và du khách thong thả đi bộ hay ngồi hàng dài trên bờ cát mát lạnh. Đường hoa Đà Nẵng, sáng bừng bởi ánh đèn trang trí khéo léo quấn quanh từng thân cây, từng cụm hoa giấy, hoa sứ, hoa giấy thái trồng dọc vỉa hè. Mỗi bước chân như lạc vào một bức tranh lụa mộc mạc nhưng sống động. Không khí nơi đây không quá ồn ào, chỉ vừa đủ âm thanh của cuộc sống, tiếng xe máy vụt qua, tiếng giày thể thao gõ nhẹ trên mặt đường gạch, tiếng trẻ em cười khúc khích phía công viên ven biển. Du khách phần đông là các cặp đôi và gia đình nhỏ vẫn nô đùa cùng làn sóng hay lưu giữ những bức hình lung linh với phông nền là mặt biển đen óng ánh lấp lánh ánh sáng từ những nhà hàng, khách sạn ven đường phản chiếu. Hương hoa giấy nở rực hai bên con đường Võ Nguyên Giáp kéo dài miên man như dải lụa ngát hương dưới ánh đèn vàng dịu. Mỗi bước chân như lạc vào một bức tranh lụa mộc mạc nhưng sống động. Không khí nơi đây không quá ồn ào, chỉ vừa đủ âm thanh của cuộc sống, tiếng xe máy vụt qua, tiếng giày thể thao gõ nhẹ trên mặt đường gạch, tiếng trẻ em cười khúc khích phía công viên ven biển. Bãi biển Mỹ Khê là một trong những điểm đến nổi bật tại Đà Nẵng, nổi tiếng với vẻ đẹp tự nhiên và sự thuận tiện cho du khách. Với chiều dài khoảng 900 mét, bãi biển này nổi bật với bờ cát trắng mịn, nước biển trong xanh và sóng êm dịu, tạo điều kiện lý tưởng cho các hoạt động bơi lội và thư giãn. Mỹ Khê đã được tạp chí Forbes Mỹ bình chọn là một trong 6 bãi biển quyến rũ nhất hành tinh. Ngoài ra, vào năm 2023, bãi biển này còn được TripAdvisor vinh danh trong danh sách 10 bãi biển hàng đầu châu Á. Du khách đến Mỹ Khê có thể tham gia nhiều hoạt động thú vị như tắm biển, lướt ván, dù lượn, cano kéo phao và thưởng thức ẩm thực địa phương với các món đặc sản như gỏi trứng cá chuồn và rong biển. Thời gian tốt nhất để ghé thăm Mỹ Khê là từ tháng 4 đến tháng 9, khi thời tiết khô ráo, nắng đẹp và biển lặng, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời. Với vẻ đẹp tự nhiên và các tiện ích hiện đại, bãi biển Mỹ Khê là điểm đến không thể bỏ qua khi du lịch Đà Nẵng. Camera đi sát lề đường, ghi lại từng bước chân người qua lại, người tập thể dục, người ngồi ghế đá trò chuyện. Tiếng sóng biển rì rào hòa cùng tiếng bước chân và tiếng gió lùa qua hàng dừa cao vút tạo nên một bản nhạc đêm nhẹ nhàng. Hai bên vỉa hè rực rỡ bởi những luống hoa giấy đỏ, hoa sứ trắng, hoa 10 giờ trải dài theo dãy bồn bê tông. Dưới ánh đèn vàng rọi, màu hoa như sáng bừng lên giữa màn đêm. Phía trước, những ánh đèn từ hàng loạt khách sạn, nhà hàng, quán bar hai bên đường Võ Nguyên Giáp vẽ nên một bức tranh đêm sống động và rực rỡ. Đường hoa biển Đà Nẵng nơi hội tụ của ánh sáng nghệ thuật, sắc hoa rực rỡ và biểu tượng biển cả. Những mô hình thuyền buồm cách điệu dựng lên đầy sáng tạo. Thân thuyền được trang trí bằng hệ thống đèn LED đổi màu theo nhịp, cánh buồm là những tấm lưới mỏng in họa tiết sóng nước, lung linh dưới ánh sáng vàng và xanh biển. Các mô hình này không chỉ tái hiện hình ảnh truyền thống của vùng biển miền Trung mà còn mang nét hiện đại, tinh tế, phù hợp với không khí du lịch biển sôi động. Du khách và người dân thường dừng lại nơi đây để chụp ảnh, ngắm cảnh. Trên đoạn đường hoa ven biển này, không khó để bắt gặp sự giao thoa văn hóa khi du khách từ khắp nơi trên thế giới hòa vào dòng người dạo bộ đêm. Từng nhóm người đi bộ chậm rãi dọc vỉa hè, những du khách Hàn Quốc, Trung Quốc, vừa đi vừa trò chuyện, nét mặt thích thú. Họ nói chuyện bằng tiếng bản xứ. Phía trước là các du khách châu Âu, có thể đến từ Mỹ hoặc Nam Mỹ, mặc đồ đơn giản nhưng phong cách, đang đi và trò chuyện. Họ đi thành nhóm, con đường hoa Võ Nguyên Giáp về đêm vì thế không chỉ là một không gian thẩm mỹ của ánh sáng và thiên nhiên,
mà còn là một cuộc gặp gỡ văn hóa sống động. Mỗi bước chân là một quốc gia, mỗi nụ cười là một ngôn ngữ, tất cả hòa quyện giữa tiếng sóng vỗ bờ và ánh đèn lung linh của phố biển Đà Nẵng. Lúc kim đồng hồ chỉ 20 giờ 30, biển Mỹ Khê vẫn còn đầy người dạo chơi. Sóng vỗ đều, gió biển thổi mát rượi, nhưng giờ đây, không gian ven biển bắt đầu chuyển tông từ trầm lắng sang sôi động khi các quán bar, nhà hàng sát bãi biển đồng loạt lên đèn. Từ vỉa hè đường Võ Nguyên Giáp, ánh sáng đủ sắc đổ xuống mặt đường, đèn neon xanh đỏ tím hồng từ các quán bar tạo nên những dải màu loang lổ trên nền nhựa đường đêm. Tiếng nhạc bắt đầu vang vọng, không quá ồn, đủ để tạo nhịp đệm cho cảnh đêm thêm sống động. Ánh sáng ấy không che mất vẻ yên bình của biển đêm, mà khiến nó thêm phần lung linh, sống động, như thể Mỹ Khê đang mỉm cười với thành phố phía sau. Bố mẹ ông đi người Huế ta đi ra công dung là bắt đầu là Tại giao lộ thể dục thể thao nằm trên đường Võ Nguyên Giáp, đoạn sát biển Mỹ Khê, nơi được mệnh danh là một trong những bãi biển quyến rũ nhất hành tinh, khung cảnh mỗi sáng sớm và chiều tà hay buổi tối luôn sôi động như một sàn catwalk thể hình không chính thức của du khách quốc tế. Giao lộ thể dục không chỉ là nơi vận động, mà còn là sân chơi quốc tế nơi các ngoại binh thể hình khoe body không hề e dè, đầy tự hào và cởi mở. Đó là nơi mà ngôn ngữ bị xóa nhòa bởi nụ cười, ánh mắt và tiếng vỗ tay tán thưởng mỗi khi ai đó thực hiện cú bật ngược ngoạn mục trên thanh xà cao vút.
Mỗi tòa nhà là một gam màu riêng, nhà hàng thì lung linh với đèn lồng, biển hiệu LED nhấp nháy, quán bar phát ra ánh sáng tím, đỏ nhòe trong làn sương mỏng của máy tạo khói, những khách sạn cao tầng thì phát ra ánh sáng trắng dịu, vàng ấm, phản chiếu lên mặt đường và cả làn sóng biển xa xa. Nổi bật trong khung cảnh ấy là tòa khách sạn Mường Thanh sừng sững và nổi bật như một ngọn hải đăng hiện đại giữa phố biển. Với chiều cao áp đảo và dải đèn LED chạy dọc thân tòa nhà, Mường Thanh tạo nên điểm nhấn thị giác rõ rệt trong toàn bộ tuyến đường. Từ xa, ánh sáng tím và vàng nhạt từ các tầng cao hắt ra không trung như những dòng sáng lơ lửng giữa trời. Ánh sáng ấy kết hợp với tiếng sóng biển, làn gió đêm và dòng người qua lại khiến cho đêm Đà Nẵng không chỉ là bóng tối dịu dàng, mà là một bản hòa tấu ánh sáng và nhịp sống hiện đại, đầy sức hút. Bên tay trái phía giáp biển là một dãy dài các spa và quán massage body hiện đại, sang trọng, rực rỡ ánh đèn. Mỗi cơ sở đều có thiết kế bắt mắt, biển hiệu phát sáng, đèn LED chạy viền tường, cột đèn uốn lượn hình hoa văn, và những bảng quảng cáo dịch vụ massage chân, body, đá nóng, aroma, được in bằng cả tiếng Việt, tiếng Anh và tiếng Hàn, Trung. Ánh sáng từ những tấm biển này đổ xuống vỉa hè, tạo nên những mảng sáng lấp lánh di chuyển cùng bóng người qua lại. Ánh sáng từ khu massage phản chiếu xuống vỉa hè, xen lẫn với ánh đèn từ quán bar và nhà hàng bên cạnh, khiến toàn bộ cung đường ven biển như chìm trong ánh sáng vừa sôi động, vừa huyền bí đặc trưng rất riêng của phố biển Đà Nẵng về đêm. Bên vỉa hè rộng rãi sát biển, đặc biệt từ đoạn gần bãi tắm, hàng loạt quán ăn vỉa hè bằng xe ô tô tự chế nối đuôi nhau tạo thành một dãy ẩm thực sống động giữa đêm Đà Nẵng. Điểm nhấn ấn tượng nhất chính là những dải cờ Việt Nam nhỏ được treo cao, chạy dài, đỏ rực trong ánh đèn, tung bay nhẹ nhẹ trong gió biển. Những lá cờ không chỉ tạo nên sự bắt mắt, mà còn làm tăng cảm giác tự hào, gần gũi cho cả du khách trong nước lẫn quốc tế. Mỗi chiếc xe là một quán nhỏ đầy cá tính, thùng xe được cắt chế công phu, mở hông ra làm quầy. Ánh đèn LED được gắn khéo léo quanh viền xe, dưới chân bàn, và cả dọc theo tán dù, tạo nên vầng sáng rực rỡ tỏa ra khắp vỉa hè, thu hút ánh nhìn từ xa. Một số xe chuyên bán hải sản nướng, mực, bạch tuộc, cá bò, sò điệp. Có xe bán sinh tố, nước ép, trái cây lạnh với ánh sáng xanh neon mát mắt, kèm theo bảng hiệu ghi giá. Những ánh sáng từ quán xe, từ biển hiệu treo trên mái xe, từ cờ đỏ sao vàng hòa với đèn phố, đèn xe cộ, tất cả khiến khung cảnh trở nên sống động và đậm chất Việt Nam không thể trộn lẫn.
Vâng, video dạo phố hoa Đà Nẵng về đêm trên cung đường Võ Nguyên Giáp xin phép kết thúc tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.